Mềm lắm rồi chị, đừng có bóp, đừng có bóp. Vâng. À, thế đấy. Cái này là tôi đủ chín này. Nhẹ nhàng lên vâng. Vâng. Xin đấy. Cả ớt là nước đắng thì ngon. Ngon tâm là ngọt hơn cả đắng luôn. À. Đấy không mấy quả đấy. Ngọt hơn đắng là đắng. Đấy cho ít cả mua đắng không? Đấy. Để lúa. Lúa đâu? Chị cứ lấy được lúa. Chẳng qua tôi hay hỏi những câu nó đau đầu tí thôi nhưng mà massage bà ơi. Nguy hiểm mà. Uống vào hay ngồi đấy. sao? Nghe bọc đá mình đang là thích thôi. Học Béo ơi, bác thì giờ này không đấy. Xin hỏi là anh không am hiểu về chuyện. Anh chỉ biết thịt nào mà chắc ăn nó phá này chết rồi. không biết nữa. Nó hơi sai chuyện đấy. Đây nó bỏ nước đang cúi xuống mở lại, nó bỏ nước cái kêu rắc cái không đứng dậy nữa. Có thế thôi, một tháng cũng có rồi. Đấy, Nó kiểu là quá tải nó hay thế đấy. Không làm việc có mấy tớ không ăn nổi đâu. Đây là sao? Bây giờ vừa bán hàng vừa bán thịt thì ra đâu mà tên lên cảm ơn. Thích năm nào nó học một năm hơi khao mà. Anh lên thôi, lấy về ngày mai là chị ăn được. Quả này bác sĩ còn đang như em có đấy, vụ này không kịp thì thôi nhưng mà cũng phải đi về ạ. Lại mới nói nữa về hơn về Trung Quốc đây.
Em chào anh. Anh ơi, vườn dưa nhà mình ở đâu đấy ạ? Ở trên này thôi. À vâng, thế em đi lên cắt này. Đi đi.